lên cho anh em có mấy lạnh hàng tâm huyết luôn nha anh em, hàng xuất sắc luôn. Hàng này là anh em đáng để anh em sưu tầm nha anh em. Nói chung mình vừa xài mà mình vừa có giá trị sưu tầm. Con này nó là thuộc dạng là đời cổ nha anh em, đời 206 ha. Nó đời cổ nhưng mà không phải là đời cổ mà thuộc dạng là hàng dởm, hàng hết xí quách, hàng hết đát gì đâu. Con này anh em xài á, cực kỳ ngon, nó bền mà nó êm, nó tiết kiệm điện. Tôi nói con này là xài không có gì mà để chê anh em. Nhìn nè, máy 206 mà nó đẹp vậy nè anh em ha. Một ngựa 25 206. Con này anh em chạy phòng 20 mét vuông ha, 25 mét vuông cũng được luôn, không có gì hết nha, không có suy nhê hết. Máy thì nó liền lạc đẹp nha anh em, nó liền lạc đẹp ha. Ở đây thì nó có sức mẻ một tí đây nè, đó. Hàng em không có giấu anh em nha, nhưng khi mình gắn ở con này quay lên trên không ảnh hưởng gì, thậm chí nó không có nguyên cái mảng này luôn nè, không có nguyên mảng này cũng không ảnh hưởng gì luôn nha anh em ha. Thì đó, em là em có sao nó vậy, anh em yên tâm, hàng em bán em không bao giờ em gian giấu với khách hàng đó. Trừ trường hợp có vấn đề gì mà xảy ra, em cũng cố gắng tìm cách hỗ trợ khách hàng của mình, nó không ai mà muốn bỏ khách hàng hết đó. Anh em cứ yên tâm, hàng em bán sao là em nói vậy ha. Nè, nguyên zin nè, đẹp không, nguồn nguyên zin luôn nè, tấm lưng nguyên zin luôn nè ha, cực kỳ đẹp nha đó. Mặt trước nó đẹp cực kỳ ha. Con này nó có oxy nha, full oxy luôn nha, full oxy ha, nó có oxy luôn đó. Vàng thì nó xanh đẹp, anh em thấy đẹp cỡ này chưa. Bởi em nói con này là nó hàng, con này anh em đáng sưu tầm ok lắm anh em. Con này anh em sưu tầm là bình rất là ok nha anh em, nó cực kỳ đẹp luôn nè, tay lỗ tay đồ còn nguyên hết ha đó. Anh em lấy con này đi, thì con này để cho anh em cái giá mà 5,5 triệu luôn, 5,5 triệu luôn ha. Nói chung là chức năng nó không nhiều đâu, chức năng thì nó không có chức năng gì nhiều. Con này nó chỉ có dân với lại nó oxy thôi ha, nó có oxy, nó có lấy gió thôi. Nhưng mà con này được cái là cái độ bền đó, độ bền rất là cao và nó êm mà nó tiết kiệm điện cực kỳ luôn. Anh em xài con này sướng lắm nha anh em, sướng cực kỳ. Xài thử, nếu không ngon thiệt sự, nếu không ngon giữ video này quay lên bóc em lên, em tặng nguyên, em tặng không, em không lấy tiền con này cho anh em yên tâm nha đó. Mình hàng mình bán mình biết rồi, dám có sao mình nói vậy, không có sợ gì hết đó.